cái việc mà chúng ta đạt mức cái lợi nhuận là 1R nó không khó, và với cái tần suất xuất hiện một ngày nó có rất là nhiều tín hiệu ở trong những cái loại cặp tiền, những loại hàng hóa khác nhau, thì cái việc mà đạt được cái mức target theo mỗi ngày nó là một con số mình nghĩ là không khó đối với chúng ta. Chào mừng các bạn quay trở lại Em Invest, mình là Minh. Và ở trong video này có một cái chiến lược mình muốn giới thiệu với các bạn. Cái tên của cái chiến lược đấy thì mình sẽ kể cho các bạn trước. Đấy chính là có thể giúp cho chúng ta x 3 lần tài khoản chỉ sau 100 lần giao dịch. Và đối với cái chiến lược này thì các bạn từ từ để các bạn đợi một chút. Thì đây là một cái chiến lược mà mình học và mình biết được từ một cái bạn trader nước ngoài. Và cái tiêu đề của cái video đấy cũng đến từ cái bạn trader nước ngoài, chứ không phải tiêu đề do mình đặt ra. Khi mình xem cái video đấy mình cũng khá là tò mò và mình cũng muốn hiểu được rằng cái chiến lược này thực tế nó như thế nào. Nếu các bạn là những cái bạn trader mới mà đang cần cập nhật những cái thông tin về thị trường vàng, thị trường dầu, thị trường Bitcoin hay đơn giản là những cái cặp tiền, thì các bạn thể tham gia nhóm Private 1 và cái nhóm Private 2 cùng với mình. Xin lưu ý, đây là hai nhóm miễn phí, mình không thu bất cứ một khoản phí nào cả. Và để tham gia thì các bạn có thể kéo xuống phần mô tả dưới bất cứ cái video nào của mình trên YouTube, bấm vào cái phần link đăng ký form hỗ trợ trader mới miễn phí. Hoặc đơn giản hơn là các bạn có thể nhắn tin cho mình theo số điện thoại là 0969 156969 thì mình sẽ bảo các bạn thư ký add các bạn vào nhóm. Và với những bạn mà muốn nâng cao thêm kiến thức thì các bạn thể tham gia vào cái khóa học do mình dạy online về phân tích những cặp tiền và vàng ở trong khung thời gian ngắn hạn. Các bạn có thể đăng ký với mình theo số điện thoại là 0969 156969 để các bạn thư ký sẽ hoàn tất thủ tục ghi danh cho các bạn. Và sau đây chúng ta sẽ tiếp tục với cái nội dung của video cho ngày hôm nay. Đây là một cái chiến lược mà bạn ý, cái tác giả của cái chiến lược này có sử dụng 3 cái chỉ báo với nhau. Thì đầu tiên đấy một chỉ báo có tên là Dual EMA, tức là sự kết hợp của hai đường EMA với nhau. Và để bật cái chỉ báo này thì chúng ta sẽ vào mục Indicator. Sau đó sẽ tìm kiếm cái chỉ báo có tên là Dual EMA. Và tiếp tục thì mình sẽ cài đặt thông số của chỉ báo này như sau. Ở cái đường Fast EMA thì mình sẽ sửa lại thành 50 và đường Slow EMA thì mình sẽ để thành là 200. Và các bạn sẽ thấy thì đây là cái sự kết hợp của hai đường EMA quan trọng, và đó chính là cái đường 50 và đường 200. Mình nhắc lại, các cái đường EMA sẽ giúp cho chúng ta có thể dễ dàng xác định cái xu hướng của thị trường, nhất là xu hướng ngắn hạn. Vì đây như mình đã nói và như mình đã tham khảo của bạn tác giả gốc, thì đây là một chiến lược giúp cho các bạn để đánh scalping với những loại tài sản có tính biến động cao và có thể là vàng. Và để nói về cái chỉ báo thứ hai, chúng ta sẽ sử dụng một cái chỉ báo đấy chính là Trend Meter. Và để cài đặt thì chúng ta sẽ vào mục Indicator. Sau đó sẽ tìm kiếm cái chỉ báo tên là Trend Meter. Và tiếp tục thì mình sẽ điều chỉnh lại một chút về thông số của cái chỉ báo này. Ở phần Style thì chúng ta sẽ bỏ chọn cái phần là Weight Trend tại đây. Ở đây chỉ báo có thể giúp cho chúng ta xác định được cái điểm vào lệnh ở trong những cái thời gian nhất định. Và nhìn sơ qua thì bạn có thể thấy được là cái chiến thuật này nó cũng sẽ tương đối là phức tạp. Tuy nhiên cái chỉ báo này về mặt gốc rễ của nó chỉ là đơn giản là cái sự kết hợp của nhiều cái chỉ báo xu hướng mà thôi. Ở cái mục Input thì ở đây các bạn sẽ thấy các cái chỉ báo được kết hợp để làm nên cái chỉ báo này. Đó chính là MACD này, RSI và cái đường giao gắt của cái đường MA. Chính vì thế mình cho rằng đây là một chỉ báo rất là tốt để xác định xu hướng về mặt tổng quan. Và cách sử dụng chỉ báo này nó cũng tương đối là đơn giản. Nếu như xuất hiện cái chấm xanh, tức là chúng ta có thể canh vào một cái lệnh buy. Và ngược lại, nếu như xuất hiện một cái chấm đỏ thì chúng ta có thể canh vào một cái setup sell trong cái giai đoạn đó. Và đến với cái chỉ báo cuối cùng thì cái chỉ báo này có tên là RSI History Alert Strategy. Và để cài đặt cái chỉ báo này trên TradingView, các bạn thể vào mục Indicator. Sau đó gõ cái tìm kiếm là RSI History Alert Strategy. Ở đây ở mục Style thì mình sẽ bỏ tích toàn bộ và chỉ giữ lại ở cái phần histogram này. Ở phần histogram thì mình sẽ kéo cái phần opacity lên là 100 ở color 0 và color 1 để có thể dễ dàng quan sát cái chỉ báo này hơn. Vậy thì dù là đây là một chỉ báo và một chiến lược mình học tập từ các bạn trader nước ngoài, nhưng mà mình đã đào sâu rất là kỹ để hiểu được cái cơ cấu vận hành của nó như thế nào. Thì ở đây mình để kể lại cho các bạn như sau. Đấy chính là cái công dụng của những cái chỉ báo, các bạn để lưu lại những cái thông tin cần thiết. Là những cái chỉ báo này sử dụng để làm cái tín hiệu xác nhận trong cái điểm vào lệnh. Như các bạn đã biết thì thị trường nó sẽ biến động tương đối là khó lường. Thế nên là cái việc thị trường đưa ra những cái tín hiệu nhiễu nó sẽ là những điều khá là phổ biến. Và chúng ta cần áp dụng thêm những cái chỉ báo để xác nhận cho những cái điểm vào lệnh chúng ta nó an toàn và nó sẽ chính xác hơn. Đấy là cơ bản về những cái chỉ báo mà chúng ta sử dụng. Và cái nguyên tắc chúng ta vào cái lệnh mua và cái lệnh bán như sau. Đấy là đối với cái lệnh mua chúng ta sẽ vào lệnh khi mà giá nằm trên EMA 50 và EMA 200. Chỉ báo Trend Meter xuất hiện cái chấm màu xanh và chỉ báo RSI History Alert ở trên đường 0 và cũng có là màu xanh. Ở đây các bạn sẽ thấy là khi mà giá nằm trên hai đường EMA 50 và EMA 200 thì lúc này xu hướng đang là xu hướng tăng và chúng ta sẽ vào một cái lệnh buy.
Tiếp tục thì đối với chỉ báo Trend Matter sẽ giúp chúng ta tìm kiếm được cái điểm vào lệnh một cách nó dễ dàng hơn. Khi mà ở đây xuất hiện cái chấm xanh thì đấy là tín hiệu cho một cái xu hướng tăng nhỏ và chúng ta sẽ canh vào một cái lệnh mua. Và cuối cùng thì là chỉ báo RSI Histo Alert. Chỉ báo này có màu xanh thì cũng chứng tỏ rằng cái xu hướng lúc này đang là xu hướng tăng và nhằm tăng cái tính xác nhận cho cái lệnh mà chúng ta đã vào. Và ngược lại với cái lệnh mua thì chúng ta sẽ có nguyên tắc để vào một cái lệnh bán như sau. Đầu tiên là giá nằm dưới EMA 50 và EMA 200. Chỉ báo Trend Matter xuất hiện cái chấm đỏ. RSI Histo Alert ở dưới đường không và có là màu đỏ. Đó là về cái phần điểm vào lệnh. SL mình sẽ đặt tại vùng hỗ trợ gần nhất. TP thì mình sẽ không gồng lệnh xa mà chỉ để gồng ở cái mức là 1R hoặc tối đa là 2R. Tại vì sao nó lại như vậy? Thì mình thấy rằng cái tín hiệu của cái chiến lược này nó có tương đối là nhiều trong một ngày, nên là đối với mỗi cái setup chúng ta sẽ chỉ cần mỗi lần cho ăn một ít thì cộng lại khi mà chúng ta có nhiều setup thắng thì kết quả nó sẽ là một kết quả tương đối là tốt. Và sau đây thì mình cũng sẽ lấy một vài ví dụ để cho chúng ta có thể dễ dàng hiểu và chúng ta dễ dàng hình dung về cái chiến lược này hơn. Mình sẽ lấy ví dụ về cặp tiền. Thì ở trong cặp tiền có cái cặp nó biến động khá là mạnh, đấy chính là GJ. Mình sẽ lấy ví dụ trong khung M5. Lúc này thì mình thấy rằng đã đầy đủ cái tín hiệu để chúng ta có thể vào một cái lệnh mua ở đây. Đang có một cái cây nến xanh khá là mạnh đóng ở phía trên cả hai cái đường MA. Và tiếp tục quan sát trên cái chỉ báo Trend Matter thì xuất hiện là một cái chấm màu xanh ở đây, báo hiệu chúng ta có thể đặt một cái lệnh mua. Và cuối cùng là chỉ báo RSI Histo Alert đang có màu xanh, nó xác nhận cho xu hướng tăng. Chính vì thế đây là cái tín hiệu để chúng ta có thể vào một cái lệnh mua. Tuy nhiên thì mình lại không vào lệnh luôn mà mình sẽ theo dõi thêm cái điều kiện của thị trường trong thời điểm hiện tại. Mình thấy rằng thị trường đang có vẻ là đi ngang khi mà giá nó cắt lên cắt xuống và có khá là nhiều dấu nến tại khu vực này. Tuy nhiên thì mình thấy có một cái dấu hiệu tăng nhỏ trở lại đây. Đấy là giá đang xuất hiện hai đáy với cái đáy sau cao hơn đáy trước. Và điều này cũng chứng tỏ là nhiều khả năng phe mua đang chiếm ưu thế tại cái khu vực này. Chính vì thế thì mình sẽ vào một cái lệnh mua ngay tại cây nến xanh này, một cái cây nến tương đối là mạnh. Stop loss thì mình sẽ đặt ở dưới cây nến và TP mình sẽ đặt mức 1R. Và kết quả như thế nào? Các bạn hãy theo dõi cùng với mình nhé. Ngay sau đó thì giá đi lên và lập tức cái setup này đã chạm vào cái mức TP của mình. Và như vậy thì xu hướng đã là xu hướng tăng và mình sẽ canh để tìm tiếp những cái setup tiếp theo. Sau đó thì mình lại thấy có tín hiệu vào lệnh tiếp khi mà chỉ báo Trend Matter xuất hiện cái chấm màu xanh. Và kiểm tra cái chỉ báo RSI Histo Alert thì cũng đang cho chúng ta thấy là tín hiệu có thể mua vào tại giai đoạn này. Vậy là chúng ta có thể vào lệnh ngay tại cây nến xanh này. Tuy nhiên cái câu hỏi đặt ra tại thời điểm này đấy là chúng ta sẽ đặt stop loss tại đâu? Và liệu rằng các bạn sẽ đặt stop loss tại dưới cây nến này hay là đặt tại dưới các cái đường MA? Và trong cái trường hợp này thì mình sẽ đặt stop loss ngay dưới cây nến này. Tại sao thì mình lại đặt cái stop loss nó gần như vậy thì mình thể giải thích với các bạn. Nếu như các bạn còn nhớ thì mình có nói rằng đây là chiến lược scalping với cái mong muốn là đánh nhanh và rút gọn. Và chính vì thế mình sẽ đặt mức stop loss ngắn. Như vậy thì mức TP cũng sẽ ngắn và cho thể rút khỏi thị trường nhanh để vào những cái lệnh khác. Sau đó thì các bạn nhìn thấy cái kết quả của cái lệnh này. Chỉ sau một vài cây nến thì nó đạt TP với mức lợi nhuận là 1R. Và tiếp theo thì mình sẽ để giá chạy tiếp để xem nó có thêm những cái biến động nào nữa hay không. Ở đây thì mình lại thấy có một cái tín hiệu vào lệnh tiếp theo. Tại cây nến xanh này có đầy đủ tín hiệu để cho chúng ta có thể vào lệnh. Thế nên là mình sẽ vào lệnh ngay tại đây. Stop loss thì mình sẽ để dưới cái vùng hỗ trợ và nó trùng với cái đường EMA. Và đây là cái vùng hỗ trợ mà mình cho rằng nó tương đối là an toàn khi mà là hợp lưu của hai yếu tố quan trọng. Và các bạn hãy cùng mình theo dõi kết quả nhé. Sau đó thì giá nó đã đi xuống một chút nhưng mà cuối cùng thì nó đã đạt được cái mức TP của nó. Sau này thì mình thấy cái tín hiệu vào lệnh tiếp theo. Và như các bạn có thể thấy thì tại cây nến xanh này nó cũng đã đầy đủ cái tín hiệu để chúng ta có thể vào một cái lệnh buy. Chính vì thế thì mình sẽ đặt một cái lệnh buy tại đây. Stop loss ở dưới cái vùng hỗ trợ. Và kết quả một lần nữa các bạn hãy theo dõi cùng với mình nhé. Ngay sau đó thì giá đi đúng theo nhận định của mình. Và cái lệnh này nó cũng đã đạt cái mức là 1R. Và các bạn thể nhìn thấy qua một vài ví dụ này như mình đã tìm hiểu thì cái việc mà chúng ta đạt mức cái lợi nhuận là 1R nó không khó. Và với cái tần suất xuất hiện một ngày nó có rất là nhiều tín hiệu ở trong những cái loại cặp tiền, những loại hàng hóa khác nhau. Thì cái việc mà đạt được cái mức target theo mỗi ngày nó là một con số mình nghĩ là không khó đối với chúng ta.
Và có một điều nữa mình vẫn luôn muốn nhắc với các bạn, đấy là dù các bạn học cái chiến lược ở đâu, từ mình hay từ những cái bạn trader nước ngoài khác, thì có cái điều đầu tiên chúng ta sẽ vẫn luôn cảm thấy rất là quan trọng, đấy chính là việc quản lý rủi ro và quản lý vốn. Bởi vì đây là một thị trường rất là rủi ro và rất là biến động, và nếu các bạn không kiến thức và không kinh nghiệm thì chắc chắn cái việc mất tiền nó sẽ xảy ra. Và để hiểu được cái chiến lược và hiểu được cái kiến thức mới thì mình rất là mong khi các bạn học xong cái video này thì bạn nên áp dụng vào nó ở trong demo trong khoảng từ 3 tháng đến 6 tháng để các bạn đủ hiểu về nó, đủ hiểu để về đầy đủ những cái cặp tiền về những cái loại hàng hóa khác nhau. Và sau này nếu các bạn có những cái cập nhật và các bạn có những cái góp ý gì thì các bạn rất là mong các bạn hãy đóng góp thêm ý kiến cho mình. Tuy nhiên trước mắt là chúng ta nên luyện tập, chúng ta nên hiểu về cái chiến lược này trước khi chúng ta áp dụng vào trong thực tế, bởi vì tất cả mọi thứ chúng ta sẽ cần một cái sự luyện tập rõ ràng, một sự luyện tập đầy đủ. Và một lần nữa thì cảm ơn mọi người luôn dành thời gian để theo dõi video của Em Invest, và hẹn gặp lại các bạn trong video lần sau. Xin chào.